tai nghe không bằng mắt thấy khi chứng kiến em bên người ấy, trong tay yêu đương ngọn cháy để lại anh đau thương chất lời. Hương cô yêu trong mù quáng đó đây xa thân anh chẳng đáng, sự thật là anh không còn cách nào khác. Đậm đà rồi vẫn chưa xa, chẳng mấy ai yêu thương thật thà. Mặn mà rồi cũng ngang qua, không cần phải đưa ra lý do. Dành trọn cả đời chăm lo, nhưng trái tim chẳng thể cảm hóa. Chấp nhận mở lối mong chúng ta có thể giải hòa. Kể từ ngày đổ vỡ, kể từ ngày đổ vỡ anh mới xoay